This is it. This is New York. This is real. I am physically in New York. Woohoo! Vào ngày 5 tháng 7 năm 2018, lần đầu tiên mình đặt chân đến New York. Thực ra bọn mình có 2 ngày ở New York, là một ngày đến và một ngày đi, chứ nó không phải là 2 ngày liền nhau như thế này đâu. Nên mình làm này để cho nó dễ nói chuyện thôi. Đã xem phim nghe nhạc Âu Mỹ từ bé, đặc biệt là phim mà nhạc Mỹ, thì New York hiện lên trong đầu mọi người chắc hẳn cũng giống mình. Khi mà đi trên đường phố New York ấy, nó có một cái cảm giác giống như kiểu là bạn đang đi trên phim trường của How I Met Your Mother hoặc là bất cứ bộ phim nào quay ở New York. Mấy cái taxi màu vàng này, xong mấy cái tòa nhà gạch gạch các thứ ở ban công, nó làm cho riêng cái việc đi bộ và ngắm nhìn mọi thứ ở đây cũng đã rất là thú vị rồi. Giống như bạn cũng không thể tin được là trước mắt mình đã là New York rồi. This is a Brooklyn-bound 2 express train. The next stop is Fulton Street. Người ta vẫn thường nói là don't blink in New York, nghĩa là đừng có chớp mắt ở New York. Tại vì New York là thành phố của cơ hội, mà cơ hội thì sẽ không chờ ai cả. Thế nên ở New York thì thời gian có vẻ lúc nào trôi qua nhanh hơn, bởi vì cuộc sống của ai thì có vẻ gấp gáp bình thường. Đi trên đường cảm giác là ai cũng đang running late, ai cũng đang biết là mình đang phải làm gì và họ đều đang nhắm thẳng đến cái mục tiêu đấy. Giống như là trong bài Welcome to New York thì chính Taylor Swift đã hát là When we first brought our bags on apartment floors, took our broken heart, put them in a drawer. Everybody here was someone else before, and everybody here wanted something more. Và đấy là cái mục tiêu mà mình nghĩ là không chỉ là những người dân đã ở New York mà kể cả những người vừa mới đặt chân ở New York để tham quan như mình thôi hướng đến. Đó chính là để trở thành một con người khác, một con người mà tuyệt vời hơn chính cái bản thân của họ trước đó. Và đặc biệt là người New York thì họ không có thừa một phút nào để làm được điều đấy cả. Giống như là có một cái câu mà mình đã nghe được, đó chính là We've got one day here and not another minute to see the famous side. Và đấy cũng chính là lý do mà khi đặt chân đến đây thì nó đã tự động hình thành một cái mindset trong đầu mình. Đó là mình đã ở đây rồi, this is New York mà. Mình không thể nào lãng phí thời gian để trở thành một người nhàm chán được. Và đấy cũng là lý do mà mặc dù là thời gian của mình ở New York không hề nhiều, 2 ngày, thậm chí là không phải là 2 ngày liền nhau. Thế nhưng mà New York đã thật sự trở thành giống như kiểu fairy godmother của mình ấy, biến mình trở thành Cinderella. Và đúng thật là mình đã trở thành một con người mà mình nghĩ là tuyệt vời nhất trong suốt 15 năm cuộc đời mình. Chưa bao giờ mà mình nhìn vào trong gương mà mình thấy thật sự tự hào về cái vẻ bề ngoài cũng như là cái con người mình nó thực sự vui đến như vậy.
Và thực sự là mình nghĩ là mình đã sống trong từng phút mà mình có ở New York. Alright, và trước mắt các bạn đây chính là Central Park, nơi quay Enchanted này, Smurf này, When Harry Met Sally. Central Park nó hơn cả một cái công viên, nó rất là rộng. Ở trong này có cây cỏ, có lâu đài, có hồ. Nói chung là nó như là một cái Narnia mở ra cho cái cuộc sống xô bồ của New York vậy. Và đây là cảnh tượng mà mình thích nhất khi đến Central Park. Mình cảm giác là kiểu siêu xến xúa nhưng mà siêu lãng mạn. Nói tóm lại nó đẹp ngoài sức tưởng tượng của mình. Ok, đang ở trong công viên rồi, mình sẽ coi như là mình đang ngồi trên cái ghế kia và nói là một số suy nghĩ cuối cùng của mình về New York. Đấy là mặc dù đến bây giờ thì mình vẫn luôn nhớ về con người tuyệt vời mình đã từng có hồi bắt đầu chuyến đi này ở New York như thế nào. Thế nhưng mà khi trở về thì mình vẫn biết là đây không phải là nơi dành cho mình. Có thể mình sẽ quay lại đây vào một giai đoạn vụt sáng đấy ở cuộc đời mình để cũng bắt lấy cơ hội, bắt lấy ngôi sao New York của mình. Nhưng mà chỉ trong một khoảng thời gian nhất định nào đấy thôi, tại vì là không có ngôi sao nào thì sáng mãi, nhất là ở đây. Cái sự chớp nhoáng và vội vã ở New York nó làm cho mình cảm giác như là đây chỉ là một ảo ảnh, tất cả mọi thứ chỉ là nhất thời thôi ấy. Và cái sự không chắc chắn cũng như là cái nhịp sống chộp giật như vậy ấy, nó không thực sự hợp với mình. Nó làm mình cảm giác hơi bị overwhelming, hơi bị sợ ấy. Vậy nên là lần tới mình quay trở lại New York thì mình đoán là mình cũng vẫn chỉ là một tourist hoặc một học sinh. Nói chung là một người sẽ đến và đi tạm thời như thế này thôi. Dù sao thì cái chuyến đi này của mình vẫn còn rất là dài, nên là hy vọng mọi người sẽ xem những phần sau nhé.